Đi qua những cái nội dung tiếp theo của quyển sách Người giàu có nhất thành Babylon anh chị. Nên mình sẽ đi qua cách chữa trị túi tiền thứ ba và thứ tư. Vì sao hai cách này lại đi với nhau à? Bởi vì hai cách này nó sẽ quy về một cái điều thôi anh chị. Đó chính là gì ạ? Muốn nhân giống đồng tiền, hay còn gọi là làm cho vàng sinh lợi, và sau đó chúng ta có thể là bảo vệ và giữ gìn được tài sản của mình, thì đều phải có trí tuệ anh chị nha. Đều phải có tư duy, đều phải có kiến thức. Ở đây bác Akat có chia sẻ mọi người cái cách để nhân giống đồng tiền. Bác nói rằng là nếu mà cứ để yên cái số tiền đó trong túi thì không thể nào sinh lợi được. Mà cái cách mà ngày xưa á, mà bác Akat và thậm chí là của rất là nhiều thế hệ trước mà người ta dùng ấy, là cho vay anh chị. Nên là anh chị có thể nhìn thấy là lần đầu tiên của bác Akat ấy là không có may mắn, là gặp một cái người cho một người vay tiền, nhưng mà họ không có kiến thức trong cái lĩnh vực đấy, chuyên môn khác, mà đi đầu tư một cái chuyên môn khác. Nhưng mà lần thứ hai thì ông đã ờ, có được cái sự thông thái rồi, thành ra ông đã giao tiền của mình cho đúng người, cho một cái người mà gọi là đáng tin cậy và có trí tuệ. Hàng năm thì số tiền của ông đều sinh gốc và lãi, và số tiền đó nó không ngừng sinh lợi anh chị, và thu về cho bác những cái khoản tiền rất là lớn. Nhưng mà chúng ta muốn dân giống đồng tiền ở thời kỳ này không thể nào xài cách đó được anh chị ơi. Thời đó thì được. Còn thời này của mình là có Zalo, Facebook, rồi có số điện thoại luôn rồi, thấy thiếu điều không muốn gửi lại cho mình nữa, được mà. Nên anh chị đọc sách anh chị phải biết là có những cái nó phù hợp với mình thời điểm này, nhưng có những cái mình còn phải giờ tham chiếu lại với cái nền kinh tế, cũng như là với cái sự phát triển của của xã hội bây giờ nữa. Đó, vậy thì làm sao để chúng ta giờ không, mình đã đi qua được cái thứ nhất là cái bước kiếm tiền, và mình bắt đầu mình kiếm ra tiền, mình sẽ tích lũy ít nhất là 1/10 số tiền mà mình kiếm được để mình trả cho mình trước. Cái thứ hai là gì ạ? Mình đã học cách quản lý tiền rồi, kiểm soát những khoản chi tiêu. Cái thứ ba là sao chúng ta cần phải nhân giống nó, chứ để im nó sẽ bị mất giá. Chúng ta phải làm sao mà cho một cái đồng tiền vàng á, nó là một cái hạt mầm phát triển thành cây giàu có, và cho ra hàng nghìn vạn, gọi là hàng vạn quả, để không một thời gian thôi chúng ta sẽ đứng dưới bóng mát của cái cây giàu có. Vậy thì để mà chúng ta có thể là bây giờ á, anh chị, ờ, có rất là nhiều những cái thị trường để giúp ta gia tăng cái dòng tiền, nhưng mà anh chị nên nhớ là nếu mà chúng ta không có kiến thức á anh chị, thì cái số tiền mà chúng ta tính mang đi đầu tư á, nó sẽ là cái số tiền mà gọi là trả cho cái bài học mà chúng ta đã không có chịu phát triển bản thân, cũng không phát triển trí tuệ, không phát triển kiến thức lên. Chúng ta có rất là nhiều câu chuyện của các anh chị em câu lạc bộ nhà mình, đúng không? Mình đi đầu tư không có kiến thức. Bây giờ có những cái thị trường như là gì bất động sản, chứng khoán, cổ phiếu, cổ phần, hay là một vài cái thị trường mới, hay là đầu tư vàng. Nhiều anh chị đầu tư vàng, rồi đầu tư theo số đông thôi, chứ cũng không biết là thị trường vàng như thế nào hết. Mua về tích gọi là tích lũy thôi, giữ đó. Đầu tư đa số là mình mua để mình giữ thôi. Và chúng ta cần phải quan tâm là vì sao chúng ta cần phải học. Và trước khi anh chị đầu tư ấy, trước khi anh chị muốn vàng sinh lợi ấy, thì anh chị phải làm cho cái này nó phát triển, thì tự khắc nó sẽ sinh lợi được nha. Và trước khi nói về đầu tư anh chị, trước khi chúng ta trở thành một bậc thầy về đầu tư, chúng ta phải trở thành một bậc thầy về kinh doanh nữa. Để đầu tư đơn giản là anh chị đưa tiền cho người khác phát triển cái công việc kinh doanh đó, hoặc doanh nghiệp của họ, họ có lợi nhuận và họ chia lại lợi nhuận cho mình. Nếu mà chúng ta không có kinh doanh anh chị, thứ nhất mà chúng ta không có dòng tiền để kinh doanh, mình đầu tư rất là áp lực. Tại vì ít khi nào mà mọi người dùng 100% tiền mặt để đi đầu tư, đa số là đòn bẩy thôi.
Mà nếu đòn bẩy thì chắc chắn là mình cần phải giờ đòn bẩy từ ngân hàng rồi. Và thậm chí mình đòn bẩy bằng cách là giờ mình đưa cái tài sản của mình vào để mình có được cái số tiền mặt, thì vô chung quy mình vẫn phải trả cái tiền lãi mỗi tháng. Thế nếu một tháng mình kiếm 30 triệu mà trả lãi hết 15-20 triệu rồi thì còn đâu là tự do nữa. Thành ra là có rất là nhiều anh chị là chúng ta đang tư duy là mình chấp nhận như làm thuê và mình kiếm tiền mình mua mảnh này mảnh kia, tích trữ tài sản này tài sản kia, nhưng mình lại quên cái vế phía sau. Thành ra cuộc sống của mình nó rất là có nhà có cửa có xe, giàu có về tài sản nhưng nghèo về tiền bạc anh chị. Mỗi tháng là coi như áp lực về cái tiền kia gồng gánh, tại vì chúng ta không có một cái lộ trình đó anh chị, không một cái lộ trình cụ thể là mình trước khi đầu tư mình cần phải làm kinh doanh, phải giỏi về kinh doanh, phải có dòng tiền nha anh chị nha. Cho nên cái khoản tiền mà chúng ta dành dụm được từ cái bước mà trả cho mình trước ấy, là chúng ta phải mang số tiền đó đi đi làm gì ạ? Mình mang đi có hai dạng đầu tư là đầu tư cái vô hình và đầu tư cái hữu hình. Và chúng ta phải mang đi đầu tư cái vô hình anh chị nha. Cái vô hình đó chính là cái trí tuệ của mình, cái kiến thức của mình nè, cái tầm nhìn của mình. Và theo anh chị á, cái đó là đầu tư một lần hay chúng ta phải đầu tư cả đời à? Có anh chị hỏi Tú là em ơi, học đến khi nào? Tú nói rằng là đến khi mà chị cảm thấy là đủ rồi chị đừng học nữa. Và anh chị ơi, Tú nói như vậy là nói vui đấy. Anh chị biết giây phút mà anh chị ngừng học tập và phát triển là giây phút mà tài sản và của cải cũng như tiền bạc anh chị nó sẽ bắt đầu gì vơi dần đi. Tại vì nền kinh tế thì liên tục phát triển anh chị, xã hội thì ngày càng đi lên, và chúng ta chỉ có thể theo kịp những cái đó khi và chỉ khi chúng ta phát triển bản thân và chúng ta cập nhật bản thân mình, làm mới mình, nâng cấp mình liên tục thôi. Không thể nào chúng ta lấy cái kiến thức và kinh nghiệm, cái cách kinh doanh của năm 1900 hồi đó mà bây giờ ra kinh doanh năm 2024 được. Anh chị thấy đúng không ạ? 300 số anh chị thấy đúng à? Và để mà chúng ta có thể là biết thời kỳ năm 2024 và những năm tiếp theo đây nó có những cái xu hướng nào, có những cái sự phát triển biến động thế nào, chúng ta phải phát triển từ ngày hôm nay, không phải là đợi tới lúc mà nước tới chân mới nhảy nha. Mà từ xa xa mà chưa thấy nước rồi đó, chưa thấy nước anh chị chỉ thấy đường chân trời thôi là mình phải bắt đầu học rồi. Còn ngày bây giờ anh chị, những cái vấn đề mà chúng ta đang gặp ấy, về tài chính, về sức khỏe, về mối quan hệ, chúng ta đang gọi là không có được thuận lợi, nó cũng đến từ việc mình không có học. Thành ra mình không có biết cái hướng giải quyết. Tại sao trong chuyên môn của anh chị nói về cái gì anh chị cũng biết? Tại vì có dữ liệu, có kiến thức. Còn tại sao bây giờ nói trong cái lĩnh vực một cái khía cạnh nào đó là để cải thiện, anh chị không một chút dữ liệu nào cả? Có nạp đâu có. Não bộ anh chị là nơi lưu trữ mà. Nó sắp xếp hồ sơ theo sắp xếp từng khía cạnh trong cuộc sống mình theo cái tệp hồ sơ. Đây mình đang có một cái tủ hồ sơ nè, nhưng mà tủ hồ sơ về sức khỏe, về mối quan hệ, về tài chính thì mình không có. Mình chỉ có mỗi cái tủ hồ sơ về kiến thức chuyên môn của mình thôi. Nên thành ra mình không có phát triển được một cách mạnh mẽ anh chị, nó bị giới hạn. Nên là cái điều mà các anh chị cần phải quan tâm á không phải là đầu tư cái gì nha anh chị nha, cũng không phải là kinh doanh cái gì, bán cái gì. Tôi có chỉ anh chị đầu tư hay bán cái gì đâu. Ba anh chị học đi, anh chị có cái có tầm nhìn rồi anh chị sẽ nhìn thấy những cái cơ hội vàng, cơ hội bạc, cơ hội kim cương nó xung quanh mình thôi. Tại bây giờ mình không cùng tần số với nó nên mình không thấy anh chị, được không à? Ví dụ như là mình đi đầu tư những cái tài sản mà về
anh chị phải hiểu biết một cái anh chị phải biết bắt đầu làm quen với một cái khái niệm ha, để mà chúng ta tự do tài chính ấy, thì thu nhập thụ động của anh chị phải lớn hơn số tiền chi tiêu của anh chị một tháng nha anh chị nha. Nhớ là thu nhập thụ động chứ không phải là thu nhập, mà là thu nhập thụ động. Nghĩa là anh chị cũng làm nhưng mà nó không phải là chọn gọi là 100% thời gian, mà chúng ta sẽ gì ạ, giảm cái thời gian xuống mà mình được nghĩa là mình cái công việc đó mình không có cần phải mình không phải là khâu quan trọng nhất và mình không cần xuất hiện nhiều, nhưng mà hoạt động kinh doanh vẫn phát triển và vẫn diễn ra, vẫn mang về cho anh chị cái doanh thu và lợi nhuận. Như Tú anh chị, hiện tại công việc kinh doanh của Tú phát triển ở 12 quốc gia nè, và cứ mỗi tháng thì đều mang về cho Tú thu nhập gì ạ, số thu nhập hơn gì ạ, hơn 15.000 đô một tháng. Ừ. Thụ động đó anh chị. Và có một cái công thức anh chị ha, khi mà thu nhập thụ động anh chị mà trên 10.000 đô một tháng ấy, thì anh chị sẽ xếp vào danh sách, gọi là cộng với tài sản của mình đó nha, cộng với tài sản của mình nữa thì là triệu phú đô la. Ừ. Và vì sao là trên 10.000 đô một tháng à, tại vì khi mà chúng ta có thu nhập thụ động chúng ta sẽ tích lũy cái số tiền đó và mình mang đi đầu tư vào tài sản của mình ngày càng gia tăng, đến khi mà chạm mốc 1 triệu đô mà cộng với dòng tiền đó là mình sẽ có giàu về tài sản và giàu cả tiền bạc. Còn bây giờ đa số chúng ta là giàu về tài sản nhưng mà tiền bạc thì không có. Hỏi trong nhà có mấy quyển sổ thì nói chung là bao nhiêu cũng khoe được, nhưng mà đến lúc mà cần tiền sinh hoạt hay là tiền học hành này kia của con thì thường là mình không có. Tại vì cái khâu đó là cái khâu đó phải đến từ kinh doanh nhưng mình không có phát triển. Nên anh chị nhớ nha, trước khi đi đầu tư cái gì á, đi bán cái gì, kinh doanh cái gì á, thì chị cần phải quan tâm là học cái gì, xem những cái người mà đang có cái thu nhập thụ động như thế, những cái người mà có những cái khối tài sản lớn như thế nè, kinh doanh thành công, đầu tư thành công, chạm tay đâu hóa vàng ở đó, họ nghĩ cái gì, cài lại đi anh chị, đừng có gấp. Anh chị mà cài xong cái chỗ này á, anh chị phát triển nó rất là nhanh. Còn mình không cài á, mà mình đi theo cái hướng kia liền á, nó rất là vất vả luôn, nó rất là gian truân anh chị hả, nó sẽ rất là làm cho mình cảm thấy rất là không khỏe. Bao trong số anh chị mình thấy như thế à, mình thấy mình cũng đi kinh doanh cũng đi đầu tư như người ta, sao mình thấy người ta gì à? Đi chơi, du lịch, trải nghiệm cuộc sống, đánh golf, tennis, đi du thuyền. Như tháng 8 này Tú đi Hồng Kông anh chị. Tháng 8 mà Tú với Mr. Công Minh cũng như là Tú có dẫn theo mẹ chồng của mình và bố mẹ của mình đi Hồng Kông, chuyến đi hè này là Tú đầu tư cho bố mẹ mình luôn và mẹ chồng của mình luôn anh chị. Ừ. Đấy, nhưng mà Tú khẳng định với anh chị là Tú đi công việc kinh doanh của Tú vẫn phát triển, không có xi nhê gì cả. Và Tú đã đạt được một cái ước mơ ngày xưa Tú hồi bé anh chị, Tú nghĩ nó là một giấc mơ thôi, đó chính là Tú rất là thích đến Disneyland, không biết anh chị có biết cái này không ha, là một trong những cái Disneyland ở trên thế giới mà được mệnh danh là đẹp nhất ấy, là nó ở Hồng Kông ấy. Ừ. Và trong cái chuyến đi này Tú sẽ ghé, gọi là tuổi thơ của mình đó chính là Disneyland anh chị ha. à, t- Elsa đó anh chị, cái gì công chúa băng tuyết gì đây, mấy bạn trẻ mấy bạn nhỏ bạn hay nói đó. Đó, thì để mà đạt được như thế anh chị phải xem mấy người mà họ đã đạt được kết quả đó họ suy nghĩ cái gì, họ làm cái gì mà để cho gì họ có thể là có một cái cuộc sống rất là tự do như thế. Tháng 8 thì tôi đi Hồng Kông, tháng 10 tôi đi Hàn Quốc, tháng 12 thì tôi sẽ quay lại châu Âu. Tháng 3 năm sau rồi tôi sẽ đến Mỹ, có thể tháng 4 và tháng 5 của năm sau rồi tôi lại tiếp tục quay lại Hàn Quốc anh chị, ngắm hoa anh đào. Tháng 10 tôi sẽ đi Hàn Quốc nhưng mà đi
ngắm mùa thu lá vàng. Còn theo năm sau thì sẽ đi ngắm hoa anh đào. Lịch trình là từ đây 6 tháng 6 của 2024 rồi, tôi đã có lịch trình tới tháng 6 của 2025 rồi. Rồi những cái chuyến nửa năm sau thì đi đâu thì để đầu cuối năm tính tiếp. Ừ, đấy, cứ một quý anh chị tôi sẽ đi ít nhất là khoảng ít nhất là một quý anh chị, ha, ít nhất là phải đi một quốc gia. Cái thời kỳ mà vừa hết dịch đó anh chị, năm 2022 là 12 tháng tôi đi 12 nước luôn. Có những tháng tôi đi cả 5 nước trong một tháng, đi bù cho 2 năm dịch anh chị ạ. Và anh chị thấy một điều rất là tuyệt vời trong năm 2020, 2021 là dịch giả đúng không? Nhưng mà công việc kinh doanh của tôi vẫn phát triển. Mà, và thậm chí nha, nền kinh tế bị bất ổn, tôi lại kiếm nhiều tiền hơn những năm bình thường. Làm cho Tú giờ sau 2 năm dịch thì 2022 đi bù lại. Có rất là nhiều người khi mà nền kinh tế bị bất ổn thì họ sẽ về cũng bất ổn theo, và họ sẽ hoang mang lo lắng, và thường công việc của họ sẽ sa sút. Họ bắt đầu thay đổi những cái định hướng, bắt đầu giờ cuốn lên để thay đổi công việc, thay đổi cái sản phẩm mình kinh doanh. Nhưng mà trong hành trình 21 22 23, gần 4 năm vừa qua anh chị, tôi vẫn phát triển rất là bền vững, và ờ, tôi tin chắc rằng là trong 10 hoặc 20 năm, 30 năm tiếp theo, thậm chí là 40 50 năm tiếp theo anh chị, công việc của tôi vẫn phát triển. Rồi tôi kinh doanh, nhưng mà là tôi có tầm nhìn anh chị nha. Tôi không lựa chọn những cái cơ hội kinh doanh hay những cái công việc kinh doanh, những sản phẩm kinh doanh mà nó chợp giật đâu. Nghĩa là nó không phải là nhu cầu lớn của thị trường. Anh chị đi kinh doanh, anh chị phải đặt câu hỏi như vậy nè: sản phẩm dịch vụ của các anh chị á, thị trường có cần không, và cần nhiều không, và cần đến bao giờ? Anh chị thấy có một vài cái ngành nghề sản phẩm dịch vụ dần bị thay thế rồi đó. Ví dụ như bảo hiểm, bây giờ đâu phải một mình anh chị tư vấn đâu, ngân hàng cũng làm được mà tệp data khách hàng của ngân hàng có nhiều không? Như Tú nè, đến gửi tiền rút tiền một cái là mấy bạn đó có thể kiểm tra được số dư trong tài khoản của Tú và giao dịch của Tú anh chị, và nhìn thấy cái người này là một khách hàng tiềm năng, đúng không ạ? Tú được ngân hàng gọi là mong muốn luôn, chứ không phải là Tú yêu cầu anh chị nha. Cái thẻ đen gọi là với số tiền gọi là tín dụng ở trong đó là lên tới gần 10 con số anh chị. Mà có xài đâu, Tú không có xài. Tại vì thu nhập của tôi một tháng là đủ chi trả những cái khoản mà tôi mong muốn rồi. Thành ra cầm đó để sao anh chị biết không? Đi nước ngoài á, hay lắm nha, đi nước ngoài mà anh chị á, quẹt bằng thẻ tín dụng á, mặc dù tiền mặt mình vẫn có, nhưng mà tôi hay quẹt bằng tín dụng để làm gì anh chị biết không? Gia tăng cái độ uy tín, gia tăng cái độ quẹt ở Việt Nam khác quẹt ở quốc tế lắm. Khi mà anh chị quẹt ở quốc tế ấy, thì ngân hàng, cái người mà làm ngân hàng ấy, ở trong ngân hàng người ta thấy được là cái người này là cái người có cái khả năng, là có cái năng lực đó anh chị. Tại sao là trong hành trình hơn 4 năm vừa qua á, khi mà Tú từ một người ngân hàng chỉ nâng cấp cho mình thẻ 70 thôi, bây giờ Tú đã lên cái ngưỡng là gần 10 con số rồi anh chị. Ừ. Và cái đi nước ngoài Tú quẹt bằng thẻ tín dụng thôi. Đấy. Ừ. Và nó đến từ câu chuyện nào ạ? Cái anh chị phải đặt câu hỏi như tôi vừa nói đó. Thứ nhất là cái sản phẩm dịch vụ anh chị thị trường có cần không, và thứ hai cần có nhiều không, thứ ba là cần đến bao giờ. Có những sản phẩm dịch vụ bây giờ sẽ bị thay thế, anh chị cũng có thể nhìn thấy đấy. Ngân hàng họ có data khách hàng mà, họ tư vấn luôn, mua bảo hiểm tại chỗ luôn. Có thể anh chị chúng ta phải nhìn thấy nha, nếu mình là một cái người mà nhanh, có một cái sự linh hoạt, anh chị phải nhìn thấy, anh chị đừng có bảo vệ cái quan điểm của mình. Tại vì nếu mình bảo vệ mà mình không có chịu mở rộng cái tầm nhìn của mình ra, mình là người thiệt anh chị. Đó, hay những cái ngành gì anh chị có thể nhìn thấy là nhiều lắm, dần dần bị thay thế, và chúng ta phải nhìn thấy một cái biểu hiện nào đó là chúng ta phải có sự chuẩn bị liền.
năm nay mình mới có 30 40 thôi, mà bây giờ tuổi hưu bây giờ tăng lên tới 63, với nữ 65 với nam. Không biết làm tới đó là xương cốt xương khớp rồi đồ này kia, cơ thể còn trụ là được hay không không biết nữa. Lên thôi nhận tiền hưu lúc đó không biết có hưởng được hay không đây nè. Với cái tình trạng bây giờ anh chị không có yêu thương sức khỏe mình, không yêu thương bản thân mình. Đấy là tầm nhìn đó anh chị. Anh chị phải có cái tầm nhìn rằng học ngày hôm nay nè. Ừ, đúng rồi. Học ngày hôm nay nè là không phải là giải quyết cho hôm nay hoặc ngày mai, mà còn giải quyết cho cả một tương lai luôn. Những cái gì anh chị ăn ngày hôm nay, đưa vào miệng ngày hôm nay, uống vào trong người ngày hôm nay, hãy nghĩ tới cái hậu quả hay cái kết quả mà nó mang lại cho mình. Tại vì anh chị biết rồi đó, cái gì cũng có nhân quả, ăn uống cũng có nhân quả anh chị. Nhưng mà nhân quả nó chưa đến liền đâu, nó cần thời gian cơ. Nếu mà anh chị ăn một lần mà tối anh chị ăn đi một đờ một đêm mà ngày mai anh chị mập luôn, anh chị dám ăn không? Bây giờ tối qua anh chị xuống ăn tô mì mà ngày mai nó mập luôn, anh chị dám ăn không? Sao dám. Nó không mập liền nha, nhưng mà nó âm thầm nó mập anh chị. Mà nó chuyển thành gì ạ? Chúng ta được học rồi, chuyển hóa thành những cái chất gì ạ? Nó là chất béo gọi là khó tiêu hóa anh chị. Nó còn chuyển hóa thành này nọ kia thành mỡ nội tạng. Mỡ nội tạng nó nằm là cái lớp cuối cùng anh chị ha, cái lớp cuối cùng trong bốn cái lớp của mình. Nên mà nếu mà mình không có cái kiến thức anh chị, mỡ nội tạng anh chị biết là cái loại một trong những cái anh chị vào nhóm review anh chị sẽ được học nha, dẫn tới những cái nguy cơ như về tim mạch, về đột quỵ. Tại vì trái tim của mình á anh chị, nó bị quấn bởi mỡ nội tạng xung quanh thì làm sao nó co bóp một cách nhịp nhàng và một cách tự nhiên do được. Đúng rồi, nguyên nhân dẫn đến bệnh chuyển hóa. Này mới có kiến thức hết nha anh chị nha, chứ không phải là Tú không phải là bác sĩ, nhưng mà tôi biết rằng là khía cạnh này trong cuộc sống mình cũng phải có sự hiểu biết hết. Nên chị thấy là tỷ lệ mà số lượng người bây giờ đột quỵ hay là bị về tim mạch ấy, nhồi máu cơ tim rất là nhiều. Tại vì sao? Đồ ăn đồ uống bây giờ có rất là nhiều cái chất dẫn tới cái bệnh chuyển hóa. Giờ tim mình nó đang đập rất là tự do thoải mái, giờ tiên có một luồng mỡ nội tạng quấn một vòng, xong quấn hai vòng quấn ba vòng bóp sao nổi nữa. Ừ. Và không có nghĩa là ốm là không có mỡ nha. Bao trong số anh chị từng nghĩ là ốm mà tôi không có mỡ đâu. Giờ tôi cần mập tôi còn ho đang mập lên là kêu ta giảm cân gì, để không kêu giảm cân kêu giảm mỡ. Ngày xưa tôi cũng tưởng là tôi ốm là không có mỡ anh chị, xong rồi lên cái cân cái hết hồn luôn. Mỡ nội tạng cấp độ rồi là đáng báo động anh chị ạ. Đúng rồi. Và may quá mình biết kịp thời khi mình còn trẻ anh chị nha. Ừ. Đó, các anh chị chúng ta phải giờ có cái tầm nhìn trong cái việc mình học nè, trong cái việc mình ăn mình uống nè, trong chính cái công việc của mình nè. Bằng cách mình phải nhìn những cái người ví dụ như làm trong công việc của mình thì mình phải nhìn những cái người mà làm cái ngành của mình ấy, những người đi trước ấy, thì bao nhiêu năm họ có kết quả được như vậy thì mình chính là người tiếp theo. Nhưng phải thêm yếu tố gì ạ? Yếu tố về thị trường, về nền kinh tế thay đổi. Thì nếu mà có những cái yếu tố mà nó chen ngang vô thì chắc chắn thời gian mà mình lên được cái vị trí đó phải lâu hơn rồi. Mà theo anh chị là điều này làm sao tôi phân tích được? Dạ học chứ sao, học đọc rồi đầu tư cho trí tuệ của mình. Nên anh chị đừng có tiếc tiền nha, đừng có tiếc trong cái việc là mình không có. Nhiều anh chị hay tiếc cho việc không có đầu tư cho cái trí tuệ của mình, cho cái việc chăm sóc sức khỏe của mình, cho cái việc mình có kiến thức trong cái việc kiếm tiền, trong cái việc thành công về tài chính, mối quan hệ và về sức khỏe. Tại vì những cái đó thì sẽ kiếm lại được, nhưng có những thứ chúng ta có tiền cũng không kiếm lại được luôn anh chị. Đúng rồi ạ.
mọi thành hay là thành công hay thất bại của một người là đến từ sự học mà ra. Nên là cái phần mà làm cho bạn sinh lợi, đừng vội đi đầu tư cái gì nha. Càng không nên cho vay, tại vì thời kỳ trước người ta cho vay thì ok, mình cho vay là bây giờ đi luôn đấy. Giờ có Zalo Facebook mà gọi chưa thấy bắt máy đây nè. Thời kỳ trước thì bác ai cái bảo phải có tính vật, giờ có tính vật này không tính vật gì cũng đi luôn anh chị. Đúng rồi đó. Và để mà nhà đầu tư gia tăng tài sản rồi, để giữ được thì phải có trí tuệ luôn chứ sao. Chứ ở đây bác Agat có chỉ là phải lấy uy tín, là khả năng hoàn tiền của họ, khả năng trả tiền của họ. Đó, đó là thời kỳ trước ha. Rồi ta mới hiểu rằng mỗi một đồng tiền vàng á anh chị là một cái người làm việc cần mẫn nha. Tú ơi, không có gọi là nô lệ, bởi vì Tú rất là thương những đồng tiền của mình. Em không biết sao, chắc là bác gọi theo cái ngôn từ của thời kỳ đó, mình hay thay đổi ha. Một đồng tiền anh chị được ví như một người bạn làm việc chăm chỉ cho bạn, sau đó con cháu chắc của những đồng tiền vàng đó cũng sẽ làm việc cho bạn, khiến tiền bạc của bạn không ngừng gia tăng, tài sản của bạn không ngừng lớn mạnh. Anh dòm nè, trả cho mình trước rồi, có một cái quỹ tích trữ gọi là tích lũy ít nhất 1/10 rồi, kiểm soát chi tiêu rồi, có cái khoản trả cho mình trước rồi. Thì Tú chia sẻ anh chị là để mà có được cái sự thành công bền vững và có được cái tầm nhìn kiến thức tư duy giúp cho sự thành công đó ngày càng lớn dần lên, lớn dần lên, thì anh chị phải đầu tư cho trí tuệ của mình nha. Trí tuệ ở đây là nó là trí tuệ không chỉ là về tài chính đâu, còn cả về mối quan hệ nữa, về sức khỏe nữa, có kiến thức anh chị. Ừ. Và để mà chúng ta giữ gìn được tài sản anh chị, thì chúng ta cần phải gì ạ? Hãy xin lời khuyên từ những người mà họ đã làm được. Họ sẽ cho anh chị cái lời khuyên nha, những cái người mà giàu kinh nghiệm và tin tưởng, và hãy tin tưởng vào lời khuyên đó. Đây câu lạc bộ mình có nè. Ừ. Các huấn luyện viên trong câu lạc bộ mình nè, những người bạn hỗ trợ anh chị nè, và những con người rất là tuyệt vời. Thậm chí nhiều khi là anh chị bảo anh chị muốn đầu tư kinh doanh á, mọi người còn không cho, mọi người khuyên anh chị là nên làm cái gì. Ở ngoài kia không có đâu, người ta mà thấy anh chị nói là đầu tư kinh doanh gì, người ta rủ anh chị đi liền, kêu nhập cái này về bán, đầu tư cái này cái nọ cái kia, chứ có ai khuyên anh chị nên đầu tư kiến thức đâu. Đúng không ạ? Nhiều anh chị đến với câu lạc bộ hay hỏi: Tú giờ chị có nhiêu đây tiền, chị muốn đầu tư tài sản này, rồi muốn bán cái kia, kinh doanh cái nọ. Nó từ từ đi chị, bình tĩnh đã, đừng có chữa cháy nữa. Những anh chị em ta hay là thua keo này ta bày keo khác lắm, mà thường không có kiến thức thì keo nào cũng lên đường hết. Bây giờ đầu tư bao nhiêu trận rồi mà bây giờ cũng có được đâu, bây giờ chị học đã. Thôi chị thích đầu tư thôi, thế chị có thích là cuối đời không còn số tiền nào để mà chị tận hưởng và gọi là nghỉ hưu không? Tại vì cứ thua cái này xong rồi cứ giờ ráng vớt vớt lại coi như thế nào. Ừ. Nên anh chị nhớ nha, hãy đầu tư giờ cho trí tuệ, cho kiến thức của mình, đầu tư cho sức khỏe của mình để mà mình có tận hưởng được. Và thậm chí là giờ nếu mà trong kinh doanh và trong đầu tư anh chị, để anh chị có những cái thông tin, thì những thông tin tốt ấy, tuyệt vời sẽ đến từ mối quan hệ. Thậm chí anh chị phải đầu tư cho cả mối quan hệ nữa đó, để mình có những cái tài sản hữu hình chứ. Được không ạ? Dạ vâng. Ok cho anh chị, ba trong số anh chị chúng ta hiểu comment tôi rồi. Giờ cũng nhiều cách để làm cho mày sinh vợ lợi lắm. Thuê và cho thuê,
đầu tư chứng khoán, bất động sản là nói chung nhiều lắm, cơ hội thì rất nhiều, nhưng năng lực thì có hạn anh chị. Phát triển năng lực lên nha. Đấy là một số anh chị kinh doanh truyền thống ấy, làm theo cái mình thích thôi, nhập cái này nhập nọ về cho đã, xong cuối cùng giờ hỏi quy trình bán hàng tồn kho, quy trình xây nhượng cửa hàng, mà cái đó là ai là bày ra, mình là người bày ra chứ ai bày. Đây đang làm á, làm cái công việc làm thuê ấy, ra mở thì một công việc kinh doanh nữa mà không có kiến thức ấy, thành ra trở thành gánh nặng luôn. Ừ. Nên những anh chị nào đang đi làm thuê mình cứ tiếp tục đi làm anh chị, mình dành thời gian á, mình đầu tư cho trí tuệ của mình vào nhóm rèn luyện 60 ngày câu lạc bộ mình học đi, mình đồng hành với câu lạc bộ nè, và trong lúc mình làm công việc hiện tại của mình hãy biết ơn công việc của mình, tài chính, và hãy là hoàn thành xuất sắc tốt với công việc của mình. Thì dần dần song song anh chị đồng hành với công việc với câu lạc bộ, các buổi Zoom này, học tập này, rèn luyện cùng với câu lạc bộ thì sao ạ? Thì con đường sẽ xuất hiện anh chị nha. Đầu tiên anh chị phải biết những cái điều anh chị muốn, chưa biết bằng cách nào để mình đạt được nó, nhưng hãy tin tưởng. Có rất nhiều anh chị trong câu lạc bộ làm được làm ăn như Tú nè, và nhiều anh chị khác, thì mình phải biết được rằng là con đường chắc chắn có, nhưng mà mình phải dành thời gian ra để mình phát triển, mình nạp vào, được không anh chị ơi? Ok anh chị ha. Thì đó chính là cái nội dung trong buổi sáng ngày hôm nay. Tuần sau chúng ta sẽ đi qua tiếp những cái ý và những cái nội dung tiếp theo, được không ạ? Và hãy chiêm nghiệm cái nội dung tôi vừa nói anh chị, hãy đưa cho mình cái quyết định nha, là có mặt trong nhóm rèn luyện vào ngày 24 tháng 6 này, một cái chu kỳ mà tôi tin chắc rằng là nó sẽ rất là tuyệt vời và nó khác hoàn toàn với những chu kỳ khác, bởi vì tôi đã nâng cấp nó lên rồi. Người thầy đã có, con đường đã có, chiến lược có, môi trường có, những người bạn tuyệt vời cũng có, chỉ thiếu mình thôi. Mình tôi rất là mong muốn là ngày 24 tháng 6 này sẽ nhìn thấy tất cả anh chị ở đây có mặt trong nhóm rèn luyện cùng với Tú và câu lạc bộ, được mà, để chúng ta cùng nhau rèn luyện cái thân của mình, cái tâm của mình, cái trí tuệ của mình, nâng cấp nó lên đi anh chị. Bao nhiêu năm nay anh chị không nâng cấp nó lên rồi, bởi vì không nâng cấp nó lên nên thành ra là mới mang vào cho nó mới làm cho anh chị đen rất là lây hoay nè. Yes, rồi rất là tuyệt vời, rất là cảm ơn tất cả anh chị đã đồng hành cùng Tú và câu lạc bộ trong buổi sáng hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị vào những buổi Zoom tiếp theo nha. Bye bye, I love you.